Rồi, cảm ơn anh. Rồi, vui nha. Tổng cộng bao nhiêu ghế vậy ta? Dạ, kính chào quý vị các bạn. Còn ít phút nữa thôi, còn khoảng nửa tiếng nữa. Ít phút là 30 phút. 30 phút nữa thì chương trình Số Duyên Cuộc Đời với anh Phú Cường ở Tri Tôn An Giang sẽ diễn ra tại nhà hàng Lúa Nếp, Cần Thơ. Hôm nay sân khấu đây có thể nói là một trong những cái sân khấu mà Coleman nghĩ là đẹp nhất từ trước đến nay trong các cái chương trình của Số Duyên Cuộc Đời. Ngày về nó nằm ngay bên bờ sông Hậu, rất là thơ mộng. Dạ anh. Chưa có ra đâu. Nghe hai đứa nhỏ mà. Đây là ban nhạc đờn ca tài tử của Nguyễn Mộng, Cần Thơ. Đẹp trai chưa? Oh wow man. Trông lung tung rồi. Xin được chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Chương trình Show Diễn Cuộc Đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện với sự đồng hành của hai nhãn hàng Coleman Fashion và Coleman Foodmart. Chương trình Show Diễn Cuộc Đời được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7. Và kính thưa quý vị và các bạn, trong chương trình ngày hôm nay thì Coleman xin được đặc biệt gửi lời cảm ơn đến các đơn vị hỗ trợ sau đây. Đầu tiên là nhà hàng Resort Lúa Nếp là đơn vị đã tài trợ địa điểm và tài trợ cái sân khấu vô cùng đẹp đẽ này. Cần Thơ. Dạ kính thưa quý vị các bạn, thì thực sự hôm nay là một cái nhân duyên rất đặc biệt mà đưa Show Diễn Cuộc Đời đến với cái sân khấu này. Nếu như quý vị các bạn có theo dõi cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời và cái hành trình của Coleman thì chắc chắn quý vị các bạn cũng biết rồi. Ngày hôm nay chương trình Show Diễn Cuộc Đời được dành tặng cho anh Phú Cường ở ở ấp Cà Na, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang. Và như kế hoạch ban đầu thì lẽ ra là chương trình sẽ được tổ chức tại Long Xuyên, tại thành phố Long Xuyên. Nhưng mà vì một số lý do khách quan mà cuối cùng là chương trình không thể thực hiện được, không thể diễn ra ở Long Xuyên được. Tuy nhiên là ban tổ chức chúng tôi cũng rất là may mắn là được Resort nhà hàng Lúa Nếp tạo điều kiện ngày hôm nay. Nó cũng rất là ngẫu nhiên tình cờ trong một cái buổi sáng ăn sáng ở đây thì anh Tùng, chủ quán Lúa Nếp, cũng là một người quen biết cũ, cách đây mấy năm thì mình cũng có xuống đây lúc mà ở đây khi mà cái nhà hàng này còn mới bắt đầu hình thành, mới bắt đầu sơ khai, mà cho tới ngày hôm nay thì thật sự là quá đẹp. Rồi cái ngồi nói chuyện chia sẻ thì bạn Tùng cũng có nó chia sẻ là anh ơi, cái Show Diễn Cuộc Đời hay quá, nếu được hôm nào anh mang về đây, em sân khấu có sẵn rồi, có gì em trang bị thêm cho nó đẹp lung linh để làm cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời ý nghĩa. Thì khi mà cái chương trình, cái kế hoạch tổ chức ở tại Long Xuyên thì nó
hơi vướng một chút xíu thì lập tức là mình nghĩ ngay đến nơi đây. Và thật sự cũng kính thưa quý vị các bạn, thì đứng trên sân khấu này chắc là quý vị các bạn đang xem chương trình truyền hình, đang xem trực tiếp qua hai cái kênh Facebook và YouTube của Cameraman, thì chắc hẳn rằng quý vị các bạn cũng thừa nhận rằng đây là một trong những cái sân khấu mà đẹp nhất của show diễn cuộc đời. Mình nghĩ rằng một cái sân khấu nó rất là đẹp, đó là ở nhà hát Nón Lá ở Bạc Liêu. Cũng rất đẹp. Và hôm nay thì đứng ở đây cũng rất đẹp, và bên bờ sông Hậu rất là thơ mộng lãng mạn, rất là thú vị. Và xin được một lần nữa xin được gửi lời cảm ơn đến ban quản lý của nhà hàng resort Lúa Nếp đã tạo điều kiện cho show diễn cuộc đời có mặt tại đây ngày hôm nay. Chương trình rất đặc biệt của show diễn cuộc đời, bởi vì không chỉ có nhân vật đặc biệt của chúng ta mà còn có sự tham gia của hai giọng ca mà mình nghĩ là huyền thoại, đó là nghệ sĩ Châu Thanh và nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng. Xin quý vị các bạn cho một tràng pháo tay. Và bây giờ đây là nhân vật chính của chương trình show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Xin mời anh Cường. Dạ thưa quý bà con cô bác, là sân khấu này nó hơi dài và nó hơi lớn, cho nên là từ lúc giới thiệu cho tới lúc mà đi ra. Rồi, chào Cường. Chào anh cameraman, và chào khán giả, và Phú Cường xin chào hết toàn bộ đây đi, tại không thấy không biết có view thì chào hết. Tổng chào. Dạ kính thưa quý vị các bạn, thì hồi nãy ngồi bên dưới thì cũng có một số khán giả cũng giao lưu với lại cũng nói chuyện với cameraman. Một số khách của resort nhà hàng Lúa Nếp cũng có chụp hình với mình, là cũng hỏi nhân vật ngày hôm nay là ai vậy anh? Sáng thấy anh có livestream một cái sáng hôm qua với sáng hôm nay, trưa hôm qua với sáng hôm nay thấy anh có livestream với một cái anh mà cũng khiếm thị, mà anh đội cái nón rất là lạ, rồi xong gắn cái micro. Thì nhân vật ngày hôm nay là ai vậy anh? Và thưa quý vị khán giả, thì hôm nay là đứng trên sân khấu này, đó chính là anh ấy, đó chính là anh Cường, đến từ ấp Cà Na, huyện Tri Tôn, An Giang. Mình xin được kể làm chút xíu nhân duyên mà mình gặp anh Cường. Có lẽ là quý vị các bạn nào có cái cho anh xin cái nón với lại cái nón với cái nón huyền thoại của ảnh á, rồi mang luôn cái nón kia của ảnh tặng anh luôn. Em nói hôm nay ảnh có tặng anh đó mà. Dạ đúng rồi, bữa nay có mang cái nón tặng cho anh cameraman, có đem theo. Hai cái, một cái gọi là nồi cơm đi suốt trên quãng đường, không lẽ mình lấy mình tặng không, mình làm tự tay mình làm ra một cái nữa để mà tặng cho anh để làm kỷ niệm. Dạ em xin gửi tặng cho anh. Sao em biết cái nào là của em tặng cho anh mà cái nào là của em? Dạ biết. Cái của em xài thường là em gờ vô là em biết liền nè. Còn cái này em chưa có xài, mới làm xong thôi, mà em cũng gờ thiệt, nhưng mà gờ ngang biết cái mới cái cũ. Dạ đây là cái nón huyền thoại của anh Cường á, Cường đội. Dạ đó, chắc là quý vị các bạn mình tin chắc. Cái mi này là mi nặng hơn cái mi của em. Cái mi của em thì nhà cái mi lo thì ấy, bởi vì cho nên để vô mi này nó hơi chì xuống đó. Còn cái mi này không nói được, tại vì nó gắn ngay trán mình luôn. Dạ. Trời ơi. Dạ thưa kính thưa quý khán giả, là thật sự là cái hình ảnh của anh Cường với cái nón và cái micro này, nó thật sự nó làm cho mình rất là xúc động khi mà mình xem được một cái tình cờ, mình xem một cái video trên cái kênh Nhịp Cầu Nhân Ái của một cái bạn trẻ. Hình ảnh của anh Cường đi một mình, đi trên con đường rất là vắng, rồi trên đội cái nón này với cái micro này, cầm cái đàn vừa hát, rồi phía sau lưng vác cái loa. Thì thật sự là cái hình ảnh đó nó làm cho mình thật sự là mình vô cùng xúc động. Thưa quý vị các bạn,
Và chính vì vậy cho nên là mình nói với các bạn biên tập liền là bây giờ bằng mọi giá phải làm sao để cho tiếp cận để anh tìm được anh Cường. Và cuối cùng cũng may quá cũng tìm ra được anh. Dạ, thì đó là lý do ngày hôm nay anh Cường có mặt tại đây trên sân khấu, trên cái sân khấu này ạ. Còn anh Cường thể hiện như thế nào chút xíu nữa quý vị các bạn chúng ta cũng sẽ được xem. Và mình nghĩ rằng sẽ có một cái phần trình bày mà nó nguyên bộ sậu vậy đó. Và mình cũng đặt vui thôi, mình đặt cho anh Cường một cái biệt danh là danh cầm ca mũ nón. Là danh cầm là vừa đàn hay vừa hát hay mà vừa lại là gắn liền với cái nón, nên mình cũng mới đặt cái tên gì đặt vui thôi. Thì hồi đó cái mình suy nghĩ giờ tay á, thì đâu có cầm được cái mi đó, cái tay cầm không được, rồi cái một tay cầm phím, một tay gì để đờn để bấm, rồi mình đâu có còn tay nào để cầm cái mi, cho nên mình chế ra cái nón. Mình suy nghĩ tự nhiên chế được cái nón này đó, từ đó cái anh Điền nó thấy, anh ấy đặt là danh cầm ca mũ nón, là có kèm theo cái nón này vậy đó. Hồi nãy cũng có mấy anh cũng nói là anh đặt cái tên hay quá, danh cầm ca mũ nón là vừa là cầm cái ca với cái mũ cái nón. Dạ. Thôi thì đó là những cái câu chuyện vui thôi, nhưng mà thực sự là đây là một cái hình ảnh mà vô cùng đặc biệt. Và kính thưa quý vị các bạn, một cái điều thứ hai nữa làm cho mình rất là thích anh Cường, bởi vì là ngày xưa mình cũng rất là mê anh Châu Thanh. Chắc là quý vị các bạn nào mà mê đờn ca tài tử, mê giọng cổ, mê cải lương là chắc chắn là sẽ biết không thể nào không biết được cái giọng ca của anh Châu Thanh. Một cái giọng ca mà có thể nói là cái hơi rất là dài đó. Và mình nghe khi mình nghe Cường hát thì mình có cảm giác phảng phất là đâu đó rất là giống anh Châu Thanh. Thì mình cũng thắc mắc là không biết là anh Cường có phải là học trò của anh Châu Thanh hay không. Thì hôm nay Cường chia sẻ cho ba quý khán giả biết là thật ra thì từ đâu mà Cường có cái giọng hát đó mà nó rất là giống cái chất của anh Châu Thanh. Giờ tại vì cái tiếng thì bình thường mình dạy hát thì đi bán ở ngoài á, thì cũng nhiều người nói y vậy, nhưng mà sau mình nghe sau nó không nghe giống, nhưng mà có nhiều người khác nghe thì la hơi giống vậy đó. Chắc bởi hồi kiếp trước có con cháu gì với chú Châu Thanh, cho nên là giờ đào thai lại nó hơi giống vậy quá. Ngày hôm nay thì em có muốn gặp chú Châu Thanh không? Dạ thì em cũng muốn lắm chứ, tại đó giờ em biết đờn, nhưng mà em ở vùng sâu vùng xa, cũng nhờ anh đó, đi tìm kiếm móc môi em ra, chứ coi em cũng không biết đường đâu đi ra đó. Vì vậy cho nên em cũng ước ao hồi đó tới giờ ở không nghe chú Châu Thanh hát, mà nói giờ bữa nào mình đờn được cho ông hát bài im gì đâu hết, không biết sao đờn được ta, chắc suốt đời chắc là không được. Nhưng mà giờ nhờ anh Caramel mà anh chào tổ chức cái show diễn cho mình, rồi bắt đầu giờ đờn được, chắc có thể đờn được cho chú đó ca quá. Giờ dạ. Rồi cảm ơn quý vị các bạn thân mến, chúng ta vừa nghe tâm sự chia sẻ của anh Cường, rất là xúc động đúng không quý vị các bạn. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng thưởng thức giọng ca của anh Cường, cùng song ca với một cô ca sĩ trẻ xinh đẹp nằm trong top 3 thí sinh xuất sắc của đường đến danh ca vọng cổ mùa 2. Và xin được chào đón bạn Bích Ngọc đã đến với chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn Bích Ngọc. Mà ai cũng gọi là chợ mới quê em, ở nơi đó tôi có một người tôi với em hai nhà cùng một xóm. Nhà của tôi có chồng đám khổ quá. Hương mai nghe anh, em yêu anh chân tình. Nếu duyên không thành, Điệp ơi lang cắt tóc quên đời vì anh. Nếu duyên không
Caramel, giờ anh Caramel mà em mới hát được với chị Phương Hằng đó chứ. Dạ. Dạ cảm ơn chị Phượng Hằng hôm nay đã đến với chương trình. Dạ. Nghe chị đứng ở dưới mà coi như nổi da gà, đứng dưới nghe chị hát nổi da gà. Nãy mà em hát với cái cô Bích Ngọc á, mà em không có khớp, nhưng mà hát với chị Phương Hằng sao em Khớp mà như hình như có quên lời luôn á. Khớp quá khớp, tại vì Không sao, trời ơi bình thường. Tại vì lâu hồi đó tới giờ luôn không phải gọi lâu mà nói này nói lộn. Hồi đó giờ luôn chưa từng hát với cô Phương Hằng lần nào chứ. Rồi. Bởi vậy mới hát được, mừng quá trời, cái tự nhiên nó khớp, bà con thông cảm giùm. Dạ không sao đâu, nói chung khi mà đứng chung với nghệ sĩ lớn là chắc chắn là tất cả chúng ta mà có duyên được đứng cùng hay là hát một hai câu cũng cái cảm xúc, cái cảm giác mình cũng giống y như là bạn Cường thôi chứ không có gì lạ đâu. Nhưng mà thật sự là lâu lắm mới được nghe lại cái giọng của chị á. Nãy ở dưới thì có gần 10.000 khán giả đang xem livestream. Dạ, và trong đó có rất nhiều khán giả là nói anh Caramel ơi, yêu cầu chị Phượng Hằng tặng khán giả khoảng một cái câu khoảng chừng 8-9 chữ, gì 100 chữ được không anh? Dạ thì quý vị các bạn nghĩ sao ạ? Dạ được không chị? Nếu như vậy thì Phượng Hằng cũng phải đáp lại thôi. Nhưng mà cũng nói với quý vị biết vì Phượng Hằng cũng hôm nay là sáng sớm này cũng ở Phú Quốc bay qua, và giống như mình đổi không khí thì cái sức khỏe mình nó cũng không được tốt. Nếu mà nửa chừng mà đứt đoạn thì mong quý vị cũng bỏ qua cho. Nói đường trở lại tôn xưa đã mạch mà khỏi lờ chiến chính quốc giai định con dâm bờ trệt quê hương yêu dấu con đường làng có mây xám phù dân lối về trong mưa còn ngày đưa đón ai tiếng đưa ai, giờ chỉ con em dối mắt nhìn theo bóng người năm xưa đây chờ đây đời, nhưng có ngờ đâu giờ gặp lại nhau mà xa xôi dịu dời biết nói gì đây. Sơn ơi trong giây phút đớn đau này, anh thường nhắc con em lời thề trung hiếu ta phải vẹn gìn, khi non nước cần ta phải biết chịu đựng hy sinh, nên em sẵn sàng hiến dâng tuổi thanh xuân. Anh ơi em thừa hiểu số phận mình chung đã quyết định, nhưng em chỉ lo cho anh một mình lẻ bóng với anh đèn khuya, trong những đêm về mang bao thương nhớ tràn dâng. Dù bị qua nương vô tình đầu em vẫn đời phân với mưa bay tâm ước bờ dài tay chưa nỡ rời tay, nghe từng hơi thở nồng say từ trái tim yêu nói bao điều ước hẹn ngàn hết chiến chính mình về quê cô ấp cô nhớ thương tình chồng nghĩa vợ bỡ ngờ bước vui em cúi đầu e thẹn lén nhìn nặng ngày thành hôn lễ rồi kề nhau nghe rồi kề nhau nghe vào núi thăng trầm. Nhưng giờ đây chỉ còn lại mình anh lặng lẽ bước âm thầm. Sơn ơi từ nãy em là nỗi nhớ, là ánh trăng vàng soi sáng một người đi. Nhịp cầu năm xưa giờ đã gây tình đôi ta đành chia tay. Anh ơi anh buồn mà chỉ cho lệ thấm ướt đôi mi ai vì đất nước để bao đau thương và bao gian lao nhưng mình vẫn dứt tới chiều vừa qua bao giông. Dù hôm nay mình có xa nhau nhưng tình em gửi tròn về anh. Dạ cảm ơn chị Phượng Hằng. Hay quá chị ơi. Nữa đi ở đâu trời.
hướng về sân khấu và xin mời nghệ sĩ Châu Thanh. Trước hết thì Châu Thanh xin chào tất cả quý vị đang xem chương trình. Và cũng xin chào một cái người em rất dễ thương mà lâu nay anh Thanh nhìn qua trong chương trình show diễn của cuộc đời, hết sức là quý mến em. Trước kia nữa thì anh lại rất ái mộ em là một người MC của đài truyền hình của HTV. Trong cái mục mà tin thế giới á, những cái chương trình mà em nói về tiếng anh nghĩ giống như là người Việt Nam mà đang nói chuyện với nhau. Nó thao thao bất tuyệt, rất là ái mộ. Tại vì anh cũng học tiếng Anh đó mà sao học không vô. Còn thấy em nói sao mà hay quá, thì anh bắt tay với em. Chúc em nhiều sức khỏe. Và đặc biệt nhất là chương trình hôm nay, khi xem mà cả gia đình anh ai cũng rất là quý mến. Chúc em nhiều sức khỏe. Dạ em cảm ơn anh. Anh rất vui được tham gia trong chương trình. Và bây giờ thì và bây giờ thì trước khi bắt đầu tới tiết mục kế tiếp thì em cũng xin một lần nữa gửi lời cảm ơn anh Châu Thanh và chị Phượng Hằng đã đến với sân khấu show diễn cuộc đời ngày hôm nay. Đương nhiên là với nhân vật chính của chương trình là anh Phú Cường thì các anh Phú Cường chắc hôm nay là hạnh phúc lắm. Nhưng mà với Colorman và ekip sản xuất cái chương trình show diễn cuộc đời thì thật sự đây là một cái vinh dự rất là lớn. Bởi vì mình cũng không nghĩ là từ một cái chương trình, một cái ý tưởng đơn giản là để giúp đỡ, ủng hộ cho những cái tài năng mà ẩn danh cũng như là có cái hoàn cảnh rất khó khăn mà các cái nghệ sĩ lớn vẫn đồng ý tham gia và đi rất xa. Nãy quý vị các bạn cũng có nghe rồi, chị Phượng Hằng là đi từ Phú Quốc mà bay sang đây rồi mệt lắm nhưng mà vẫn quyết tâm là phục vụ khán giả, và anh Châu Thanh cũng vậy. Hôm nay rất là duyên được tiếp đón anh ở đây và cũng mong là quý vị các bạn chúng ta ủng hộ cho anh Cường và một tràng pháo tay nữa dành cho nghệ sĩ Châu Thanh. Tiết mục kế tiếp đó là bài Nụ Hồng, sáng tác của Trần Hữu Bích và Thanh Vũ, với phần trình bày của nghệ sĩ Châu Thanh và anh Cường và ban Nguyễn Mộng Cần Thơ. Rồi, chúc anh em mình sẽ trò chuyện tiếp ha. Dạ, cảm ơn anh. Kính thưa tất cả quý vị, Phú Cường mà Châu Thanh đã xem trên clip của Bộ Điền, hay là nói đúng hơn là Colorman, đã phát sóng trong những chương trình vừa qua để giới thiệu ngày hôm nay là một cái show diễn cuộc đời của Phú Cường. Thì phải nói chúc cho em được nhiều sức khỏe. Và em nghe lúc nãy anh ngồi dưới có nghe em nói là ước mơ có dịp để được hát với lại anh Châu Thanh và chị Phượng Hằng. Thì hồi nãy hay em hát với chị Phượng Hằng rồi, thôi bây giờ đờn cho anh Châu Thanh đi ha. Chú ơi, giờ đó là ước nguyện của con mà chứ chú con bữa nay nhờ anh Colorman với là làm đúng cái ước nguyện của con. Ông vô tới vùng sâu vùng xa mà ông kiếm con ra, rồi ông nói bây giờ vậy nè, em cứ yên tâm đi đó, đâu ngoái là chuyến này nếu mà em ước vọng là anh sẽ làm được điều ước của em hết đó. Anh nói vậy dạ vậy thì thôi thì em cũng đi ra để mà gửi đúng cái điều ước. Thì bữa nay là quá êm hay gan là cái ước nguyện của em luôn rồi đó. Anh nói là có, anh nói là làm được, đúng là anh Colorman nói vậy làm được đó. Dạ, quá tuyệt vời ha quý vị. Phải nói là Colorman là một con người rất là lặn lội, đi tìm những mảnh đời bất hạnh. Vì vậy cho nên hôm nay có một bài hát Châu Thanh gửi tặng cho em và gửi tặng cho tất cả quý vị đang xem chương trình. Nụ hồng là biểu tượng cho hạnh phúc. Vì vậy cho nên Châu Thanh chúc tất cả quý vị thật nhiều hạnh phúc và lúc nào tràn đầy sức khỏe. Nụ hồng. Ban nhạc dễ thương quá quý vị ơi. Một tràng pháo tay cho những nhạc sĩ trẻ của quê hương Cần Thơ. Nụ hồng trước ngõ nhà ai, nở hoa bướm mong tìm lại, ngọt ngào say đắm tỏa hương cho đời thương
Từ đây xa cách có mong có ngày gặp lại. Cầm gian nàng ơi sao trời chia cách hai ta, khắc sâu ân tình dù chết cũng không hề quên. Trần lan anh hỡi dương tâm nén lòng đời chờ, đôi ta dù chưa nhưng tình ta mãi bên nhau. Chỉ xin thanh hòa đừng cách chia đôi tình ta. Cầm giang ơi cho dù mặt đất này sụp đổ tan quang và dòng vương kia tắt lem đi giữa dòng trời giông bão, nhưng tình cảm hai ta trọn đời chúng tôi thì đừng nói tiếng biệt ly cho lòng anh tan nát. Đừng khóc nữa em ơi, dần biết giờ đây chúng ta mỗi người mỗi ngày, nhưng không bạo lực nào ngăn được tình yêu ai ta trọn đời chúng tôi thì đừng nói tiếng biệt ly cho thêm đứt đoạn môi tơ lòng. Chúng ta hãy cùng nắm tay nhau đi suốt quãng đường trần, cho dù người ta có dùng uy quyền bạo lực cũng không thể nào ngăn cách được tình yêu. Cầm giang ơi đường đời như nỗi giang trung mà hai ta bị đặt trong vòng ngang trái. Nếu kiếp này mình chẳng được sống gần nhau thì xin hẹn kiếp sau bền duyên tơ tóc. Trần Lan ơi chỉ xin một lần yêu mà trời cao đành chia cách. Thôi thì chiếc áo cô dâu em xin trả Cầm lại. giang ơi đừng vội vất trả lại chiếc áo cô dâu, làm chỉ cho thêm đau lòng chú rể. Dù dâu bôi chữ uống mềm môi sao đêm một trăng trời nợ cách chia cho người vội trắng xa người. Ôi còn gì nữa đâu mà ao ước trong đời, chiếc thuyền con chưa xuôi dòng bên đó đã bị nhận chìm trong bão tố phong ba. Còn gì nữa đâu một đám cười làng quê, chú rể cô dâu thèn thùng trong áo mười, gái trai làng lặng lẽ nhìn nhau thăm nòi. Ôi đám cưới nhiều mà họ đẹp làm sao. Hết rồi Thanh Điền ơi. Quá tuyệt vời. Xin cảm ơn tiếng đàn tuyệt vời của Thanh Điền nhé. Dạ cảm ơn. Hy vọng là anh em mình sẽ còn gặp lại nhau rất nhiều ha. Dạ. Rồi cảm ơn Thanh Điền nha. Ngôi đàn nào? Dạ xin mời ban nhạc Nguyễn Mộng Cần Thơ chúng ta trở lại sân khấu. Dạ. Dạ kính thưa anh chị thì chắc Dạ. là cũng phải ngược thời gian trở về quá khứ chút Phút giây xíu. chạy lòng nhé. Dạ thưa anh Châu Thanh và chị Phượng Hằng thì cái vở đầu tiên mà anh chị bắt đầu gặp nhau và hát chung với nhau là vở nào, anh chị còn nhớ không ạ? Em nói. Đó là vở Sóng gió cuộc đời. Dạ cái vở đó là năm nào hả chị? 85. Lúc đó chắc thì năm khoảng năm dạ. 80 mấy. Dạ. Tại vì nói đâu nghe là Phương Hằng cũng đi rất là nhiều đoàn, nhưng mà mình đi tỉnh không à. Rồi thôi nghĩ mình đi hoài thì thôi mình về. Tại vì làm gì làm thì cũng phải có thầy thì trò mới nên. Cho nên là Phương Hằng muốn về để mà ổn định trong một cái sân khấu của thành phố và có thầy. Và lúc đầu tiên là về thì được
ba Quỳnh Nga, là thầy Quỳnh Nga đã đạo diễn cho cái vở đó, và Phượng Hằng hát Sóng Gió Cuộc Đời. Lúc đầu về cũng rất là run và không biết là khán giả thành phố có chấp nhận mình và có đón mình không. Cũng rất là hồi hộp, cũng giống như là mình là nghệ sĩ ở tỉnh rồi mình về thành phố, mình không biết mình có dừng chân lại được hay không. Rồi nhưng mà cái đêm đầu diễn thì cũng hồi hộp lắm, vừa lo mà vừa phập phồng lo sợ mình không có vững chắc ở sân khấu. Mình cũng vái tổ nghiệp cho mình, độ cho mình để vững chân trên một cái sân khấu của thành phố và tổ độ. Và cái đêm đầu tiên hát là được khán giả chấp nhận và cổ vũ rất là nhiều. Anh Châu Thanh còn anh thì sao? Phải nói là lần đầu tiên mà gặp Phượng Hằng trên sân khấu của cải lương đoàn Trung Hiếu thì Châu Thanh cũng thấy cái em gái này sao mà ca dữ dội quá. Thì trong cũng trùng một trường phái chung là hai người cùng ca hơi dài, nên vì vậy cho nên rất thích hợp nhau. Rồi tiếp sau cái tuần Sóng Gió Cuộc Đời, tiếp theo là Chiến Công Thầm Lặng, vở tuần Chiến Công Thầm Lặng. Rồi cái đó là một cái đoàn hồi xưa đó chỉ là đoàn cải lương Trung Hiếu, là chỉ đi hát phục vụ thôi, chứ không có bán vé ai hết à. Rồi sau tự nhiên cái có Châu Thanh Phượng Hằng về, rồi kết hợp cùng với anh em đoàn, tự nhiên cái nó có cái hương phấn trong cái niềm vui là cùng anh em gắn bó nhau. Rồi cái tự nhiên bắt đầu bán vé. Rồi ra vụ án Mã Ngu là năm 1986 hả? 86 là lúc đó thì đoàn cải lương hết vé. Đó là một kỷ niệm rất vui mà khi Châu Thanh gặp cô Phượng Hằng. Lúc đó thì có một vở tuồng vụ án Mã Ngu thôi mà mình đi hết các rạp thành phố hát một tuần lễ, rồi cái hát hết cái tuần lễ đó, hát hết rạp này hát hết rạp kia, rồi cũng trở lại cũng vụ án Mã Ngu nhưng mà cũng vẫn là hết vé. Cho nên là lúc đó rất là náo nhiệt, rất là hạnh phúc ha. Rất là vui. Một người nghệ sĩ mà mình hát mà được khán giả ồn mua vé như thế, mà chen lấn với nhau mua vé nữa, cho nên là rất là hạnh phúc. Ơi, đường về mình mù anh không tới nơi, mấy đứa buồn cả lứa binh, thích ghê về chung tình khóc than đi ghé một mình. Bách thu hà xin vinh biệt. Dạ, cảm ơn quý vị khán giả. Còn hơi hát nữa không? Dạ, chắc cũng còn chứ, nhưng mà đều cái còn dành thời gian cho anh Điền anh nói chuyện nữa chứ không lẽ em làm hoài sao? Trời, tay run luôn vậy. Kính thưa quý vị các bạn, ca khúc Võ Đông Sơ Bạch Tu Hà vừa rồi thì cũng đã khép lại chương trình biểu diễn ngày hôm nay. Và bây giờ là lúc thì chúng ta cũng chắc là tất cả quý vị các bạn cũng đang muốn biết rằng là chương trình ngày hôm nay, sự đóng góp của quý mạnh thường quân gần xa dành cho anh Phú Cường là như thế nào. Bây giờ thì Coleman xin được phép công bố cái kết quả của chương trình ngày hôm nay ạ. Dạ, trước khi đi vào phần công bố chi tiết thì ngày hôm nay có một mạnh thường quân rất là đặc biệt từ Campuchia đón xem livestream của chương trình, đã gửi về ủng hộ chương trình một số tiền cũng khá lớn. Chú Mai Xuân Chiến là đại diện của một mạnh thường quân tên là Sok Vanan ở Campuchia. Dạ, xin mời chú Mai Xuân Chiến bước lên sân khấu. Dạ. Kính thưa quý vị khán giả, thì vì lý do là Facebook ngày hôm nay chắc là vì lý do kỹ thuật cho nên là cái livestream trên Facebook nó tín hiệu không có tốt. Chính vì vậy ekip của Coleman đã không livestream trên Facebook nữa, nhưng vẫn còn đang tiếp tục livestream trên YouTube. Kênh YouTube của Coleman rất là ổn định nha. Cũng đó gần 20.000 khán giả đang xem trực tiếp. Dạ, và đây là chú Mai Xuân Chiến. Dạ, xin phép chào anh. Dạ. Kính thưa quý thính khán giả đang theo dõi cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời. Kính thưa
ban tổ chức và tất cả các anh chị tổ chức và tham gia cái chương trình này. Tôi là cái người sinh sống tại Cần Thơ. Thì có một người bạn ở Campuchia, thì anh bạn này cũng theo dõi cái chương trình này và có điện cho tôi, nhờ tôi hai việc. Cái việc đầu tiên thì nhờ tôi chuyển lời cái anh bạn này cảm ơn rất nhiều đến ban tổ chức và tất cả các anh chị đã tổ chức cái chương trình Show Diễn Cuộc Đời này. Và người bạn của tôi cũng cho rằng cái chương trình này hết sức là nhân văn, hết sức là tình người. Và riêng cá nhân tôi cũng xin hết sức là cảm ơn tất cả các anh chị đã tổ chức. Cái phần thứ hai thì người bạn của tôi có nhờ tôi chuyển đến để tặng cho anh Cường hôm nay với số tiền là 30 triệu đồng và anh Điền số tiền là 30 triệu đồng. Đây là một cái phần của người bạn tôi hỗ trợ cho hai anh để mà giải quyết cái cuộc sống của mình. Và một lần nữa tôi xin cảm ơn chương trình, cảm ơn tất cả quý cô bác anh chị và tất cả anh em tham dự. Dạ, em cảm ơn anh rất nhiều. Dạ, dạ thưa anh thì cho em xin hỏi là anh Điền là anh Bửu Điền hay anh Thanh Điền vậy anh? Dạ. Em cầm micro rồi. Dạ cảm ơn rồi. Dạ thưa quý vị các bạn là anh Thanh Điền chứ không phải anh Bửu Điền chú ạ. Dạ. Dạ dạ. Mời anh Thanh Điền lên nhận đến đây được không? Rồi có ai đưa thêm bác nữa? Dạ. Dạ anh Thanh Điền Đờn. Dạ. Dạ con anh thấy có một bác mặc áo đỏ. Dạ thấy bác cũng đi từ dưới lên. Thanh Điền qua đây, Thanh Điền đây. Rồi dạ cảm ơn anh. Cảm ơn anh Chiến và anh Sốt Vanan ở Campuchia rất nhiều ạ. Thanh Điền nói vài lời đi Thanh Điền ơi. Rồi Thanh Điền nói đi. Dạ bây giờ cũng không biết nói gì hơn mà cái người mạnh thường quân này tặng cho Thanh Điền một cái món quà rất là lớn. Thanh Điền bây giờ cũng không biết nói gì, thì chỉ có biết là cảm ơn thôi. tri ân người đã tặng cho Thanh Điền. Và không biết bây giờ chúc cho cái người đó được, hoặc là gia đình mình được mạnh khỏe. Và làm ăn thì cũng là được, là mọi sự thành đạt. Xin hết. Dạ ở đây có một bác mặc áo đỏ. Dạ thưa bác tên gì ạ bác? Chú là chú Nguyễn Văn Hai, tức là Hai Thành. Dạ. Cũng là ông ngoại của nhà hàng của Lúa Nếp. Dạ. Thì hôm nay sự giao phó của cháu rể, cháu ngoại đến là chương trình cũng có quà tặng cho chương trình ngày hôm nay. Dạ. Thì xin kính thưa toàn thể quý vị, hôm nay tôi đến đây để dự cái buổi trình diễn văn nghệ hôm nay do sự tổ chức của của Bưu Điền, rất hay, rất là ý nghĩa, đem lại những cái niềm vui và cái cuộc sống cho những người có khiếm tật, những người khiếm tật mà đã vươn lên trong cuộc sống hôm nay. Đây cũng là nhờ những cái tấm lòng nhân ái của những người có cái ý muốn tổ chức lên những cái show này, cùng với các nhà hảo tâm để giúp cho tất cả anh em hôm nay. Thì tôi xin được thay mặt cho cháu tôi là cháu Tùng, nhà hàng Lúa Nếp, cũng có gửi đến cái chương trình là 20 triệu để giúp cho chương trình và
các em, các cháu có khuyết tật mà có cái ý chí vươn lên trong cuộc sống. Và cũng xin chúc đó, cái chương trình thực hiện như thế này được mãi mãi để giúp cho những người có những cái cuộc sống khó khăn. Và xin kính chúc cho tất cả anh em trong chương trình và các quý vị có mặt hôm nay và gia đình được nhiều sức khỏe, hạnh phúc và vạn sự như ý. Dạ, cảm ơn bác hai. Dạ, dạ cảm ơn anh Chiến. Dạ, chào anh. Dạ, cảm ơn. Dạ. Dạ. Dạ rồi. Dạ. Rồi dạ, kính thưa bác hai cũng như là anh Tùng, chủ nhân của lúa nếp, thì chắc là cái phần 20 triệu đó thì dạ mình xin phép gửi riêng cho anh Thanh Điền, và mà thêm 10 triệu, anh Phú Cường thêm 10 triệu nữa. Cho anh Cường 15 đi. Cho anh Phú Cường 15 đi. Rồi dạ. Anh Thanh Điền nói gửi anh Phú Cường 15 đi, anh Thanh Điền 5 triệu á. Thanh Điền 5 triệu. Dạ, rồi cảm ơn Thanh Điền. Dạ. Cảm ơn. Dạ. Phú Cường cũng cảm ơn anh Thanh Điền đã đến đây để góp vui với chương trình của Phú Cường. Dạ. Thì Phú Cường cũng cảm ơn về cái sự mà hy sinh cho Phú Cường đó, thì Phú Cường cũng cảm ơn vậy, nhưng mà thật sự là nói tình người. Và lại thì thôi anh em mình đồng phận đi, tại vì Không, mình đã khuyết tật với nhau rồi. Dạ. em nói ra rồi là không có rút lại được. Dạ. Vậy nếu anh nói vậy thì 15 em cũng, triệu là anh, còn em 5 triệu. nếu vậy thì em cũng cảm ơn anh Thanh Điền rất nhiều. Dạ. Dạ. Dạ rồi, thưa kính thưa quý khán giả, thì bây giờ thì mình cũng xin được công bố ạ. Ngày hôm nay thì cái danh sách mà ủng hộ cho anh Cường á, từ xa, và có các cái mạnh thường quân sau đây. Mình không thể đọc tên hết được tại vì ngày hôm nay rất đông ạ. Mình xin phép đọc tượng trưng thôi. Dạ. Còn cái chi tiết thì mình sẽ có Colorman sẽ công bố trên cái fanpage của Colorman rất là chi tiết đầy đủ giống như mọi lần. Đông Trùng Hà Thảo 3 triệu, chú Nguyễn Hoàng Sanh 2 triệu, anh Khương Dừa 5 triệu, anh Trần Tyler là 100 đô, chú BH 8 triệu, ông bà Trương Cơ Nguyễn Thị Năm 5 triệu, anh Nguyễn Hữu Hùng 1,5 triệu, chị Trang 5 triệu, anh Lê Quang Vinh 1 triệu, anh Minh Lê 3 triệu, chị Cô Huệ Hương 2 triệu, mạnh thường quân giấu tên ở nước ngoài 2.342.000 đồng. Dạ thưa quý vị các bạn, đây là những cái mạnh thường quân mà thường trực luôn á. Tuần nào chương trình cũng nhận được sự ủng hộ của các mạnh thường quân này. Dạ quý lắm, cho nên coi là anh Lê Lạc 2.272.500 đồng, chị Thanh Thanh 2.271.800 đồng, anh Minh Tô 1,5 triệu, một mạnh thường quân ở nước ngoài 2.342.000, cô Hương Hằng 50 đô la Mỹ, Trần Thị Linh Phù ở Seattle 100 đô, cô Mỹ Trung 100 đô, cô Dung quận 5 1 triệu, Quang Nguyễn 1 triệu, Lê Ngọc Minh 1 triệu, chị Tú Uyên giám đốc âm nhạc 1 triệu. Chị Tú Uyên Hay được nào. Vô nào. Rồi chị Anh Công ở Úc 200 đô la Úc, là tính ra là 3,3 triệu tiền Việt Nam. Dạ danh sách dài lắm luôn ạ. Rồi ông bà Trương Cơ Nguyễn Thị Năm tiếp tục thêm 2 triệu nữa, tức là 7 triệu. 7 triệu quá. Dạ. Nhà hàng lúa nếp 2 triệu. Rồi mạnh thường quân anh một mạnh thường quân Campuchia xong rồi. Dạ. Ca sĩ Châu Ngọc Tiên, hồi nãy con gái của anh Châu Thanh, gửi 2 triệu cho chú Thanh Điền. Quên đây là, xin lỗi cái danh sách này là những người ủng hộ cho anh Thanh Điền ngày hôm nay. Xin lỗi. Chú Thanh Điền ngày hôm nay là ông bà Trương Cơ Nguyễn Thị Năm 2 triệu, nhà hàng lúa nếp 2 triệu, mạnh thường quân Campuchia vừa rồi gửi là 30 triệu, ca sĩ Châu Ngọc Tiên là 2 triệu, một khán giả tại lúa nếp 700.000, là tổng cộng ngày hôm nay thì anh Thanh Điền nhận được là 6,7 triệu, cộng với lại 30 triệu rồi thêm 5 triệu nữa là nhiều quá, là 41,7 triệu.
Dạ, nếu có cộng sai thì lát nữa các bạn cộng lại nha. 41.700.000 cho anh Thanh Điền ngày hôm nay. Mặc dù anh Thanh Điền là chỉ là một khách mời ngày hôm nay thôi ạ, nhưng mà thực sự rất cảm ơn quý bà con cô bác. Dạ. Riêng anh Phú Cường thì ngày hôm nay thì mình cũng xin tổng kết nữa thêm là dạ chắc xin đọc luôn cái tổng. Rồi cảm mây giùm em. Rồi, Thanh Điền chờ chút xí nha. Rồi, dạ, anh Phú Cường ủng hộ từ xa là 77.678.300 đồng. Dạ chưa hết, cộng thêm 30 triệu của một mạnh thường quân vừa lúc nãy, rồi cộng thêm 15 triệu vừa rồi nữa của anh Tùng nữa. Dạ chi tiết thì Colorman sẽ xin công bố lại trên một cái danh sách đầy đủ chi tiết trên cái fanpage của Colorman trong ngày mai ạ. Dạ cảm ơn tất cả quý khán giả. Rồi bây giờ chào kết ha. Rồi lỡ Thanh Điền đứng đây luôn, đừng xuống đi. Rồi đứng luôn cho đẹp lên. Kính thưa quý vị khán giả, chương trình show diễn cuộc đời ngày hôm nay tại sân khấu của Resort Nhà hàng Lúa Nếp Cần Thơ ngày hôm nay, chương trình show diễn cuộc đời dành cho anh Phú Cường đến từ Tri Tôn An Giang sẽ được khép lại tại đây. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi ở tại sân khấu này, cũng như là thông qua livestream trên hai kênh YouTube và Facebook của Colorman. Quý vị các bạn thân mến, chương trình show diễn cuộc đời do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện với sự đồng hành của hai nhãn hàng Colorman Fashion và Colorman Food Mart. Chương trình show diễn cuộc đời được phát sóng vào lúc 20 giờ 35 phút tối thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Dạ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị các bạn. Xin cảm ơn tất cả quý vị khán giả một lần nữa.